chìm trong bóng tối vô hình, chìm trong sống chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngỡ từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Em xin lỗi anh có được không? Cô không có lỗi. Thậm chí tôi còn cảm ơn cô đã giúp tôi sớm tỉnh ngộ ra rằng giữa chúng ta dù có hòa hợp đến đâu vẫn có một hố sâu cách biệt. Tôi cũng cảm ơn thời gian qua. Dù sao giữa chúng ta cũng có những kỷ niệm đẹp. Anh không thể nào đi dễ thế đâu. Đừng quên rằng tôi đã bỏ chồng bỏ con để theo đuổi cuộc tình vụng trộm này. Giờ này cổng cư xá khóa rồi. Nếu anh quyết đi, tôi sẽ điện thoại cho bà Kiều. Bà anh đang ở đâu để bà ấy đến đón anh. Cô đúng là yêu tinh yêu quái chứ gì. Tôi không yêu ma quỷ quái thì đã không phải là con Hoa, mà là bà Bình, bà Kiều. Để anh tự do thay lòng đổi dạ. Anh mà đi, ngay ngày mai tôi sẽ đến bệnh viện tự thú việc viết thư vu cáo bác sĩ Oanh. Nhằm mục đích gì? Theo mưu kế của ai? Thôi, xin lỗi. Chỉ mới giỡn chút xíu mà đã run. Lên phòng, em cho anh coi cái này, tuyệt lắm. Ngoan đi nào. Theo chỉ thị mới, từ nay tất cả các trường hợp khám, chữa bệnh, cấp cứu bệnh nhân, trong cũng như ngoài giờ, ban giám đốc cấm tuyệt đối các y bác sĩ, hộ lý, nhân viên phục vụ không được nhận tiền bồi dưỡng của bệnh nhân hoặc người nhà của họ. Yêu cầu các anh, các chị nghiêm túc chấp hành. Dạ. Cái lệnh gì kỳ cục vậy? Muốn cấm thì cấm người cho, chứ khi người ta dúi tiền vô túi không lẽ không nhận. Báo của kho ngoại đây. Anh Tạo. Không đi thăm bệnh nhân, còn đứng đó mà úp mở cái gì nữa? Anh đọc đi. Em còn định kiến với bác sĩ Hùng nữa hay thôi? Rõ ràng trong anh ấy vẫn chứa đựng phẩm chất cao thượng tuyệt vời của người thầy thuốc. Cần phải đến chúc mừng anh ấy. Cái cư xá Hoa Lư không nhắc anh nhớ chuyện gì à? Anh đã nói với em 1 triệu lần, những gì ngoài chuyên môn không bao giờ đựng trong bộ nhớ của anh.
Anh xưng hô lộn rồi đó. Anh nhớ hôm đánh cá anh đã thua. Vậy nhận gọi tôi là chị xưng em không? À, nhớ rồi. Tối hôm đó, nàng Hoa từ trong cư xá Hoa Lư đi qua quán chúng mình ngồi chờ bác sĩ Hùng. Rồi hai người khoe với chủ quán là đi vũ trường. Trong báo nói việc cứu người từ 12 giờ đêm đến gần 2 giờ sáng. Không lẽ ông Hùng và bà Hoa qua đêm ở đó? Thôi đúng rồi. Vậy là lại ông tôi ở bụi này. Phải giấu ngay tờ báo, đừng để nhiều người trong khoa biết. Tại sao lại giấu? Mà giấu làm sao được, khi khoa nào cũng có 2 tờ. Đây chính là bằng chứng tội lỗi của ông Hùng, để dạch lại chuyện đẩy chị Bình đi học và việc những lá thư vu cáo chị Oanh. Nội dung bài báo này không có sự tố cáo của anh và em về cuộc hẹn hò giữa ông Hùng và bà Hoa, thì ông Hùng vẫn an toàn. Theo anh, chúng mình đứng ngoài cuộc là tốt nhất. Vì sao? Thưa chị, quán cà phê đó là cà phê ôm. Mình đứng ra làm chứng hay tố cáo ông Hùng, tất nhiên phải khai hai đứa đã ngồi trong đó. Chẳng khác nào tự nhận mình không đàng hoàng. Trai chưa vợ, gái chưa chồng, vào ngồi cạnh nhau trong quán, việc gì phải sợ? Thưa chị, ôm khác xa với ngồi cạnh. Mặt khác, tố cáo chuyện này làm hại uy tín anh Hùng. Anh không muốn. Nhưng chị Oanh, chị Bình đang bị người ta hại, anh muốn không? Chuyện người ta hại nhau khác với việc anh phải hại một người nào đó. Anh cứ tự nhiên. Có phải đuổi khỏi bệnh viện, tôi cũng vẫn nói sự thật. Em ngựa non háo đá quá. Thôi được, bây giờ cùng phải đi làm việc. Trưa nay ăn cơm ở căng tin, chúng ta sẽ thảo luận lại chuyện này. Bà làm vậy tưởng bà thương chúng tôi, nhưng thật ra bà hại chúng tôi đó. Chị Oanh, chứng nhận cho tôi là không có nhận tiền của bệnh nhân nha. Từ nay chúng tôi yêu cầu các bệnh nhân không được bồi dưỡng cho y bác sĩ và nhân viên trong bệnh viện. Chị Oanh, chị đọc bài này đi. Đọc xong em sẽ nói chuyện cho chị nghe. Thế nào cũng đi tâu với đại ca Hùng cho coi. Hãy tìm những lời giải hợp lý để tránh rắc rối. Chúc anh tai qua nạn khỏi. Alo. Anh Hùng hả? Anh đọc báo Sài Gòn Giải Phóng hôm nay chưa? Rồi. Anh giải thích ra sao
khi anh nói hôm đó đến thăm rồi đi hát karaoke với Thứ trưởng Bách suốt đêm. Tôi biết đêm đó anh hát karaoke với ai rồi. Anh muốn tôi đập tan tành sự nghiệp của anh không? Tôi không ngờ cô suy nghĩ như vậy. Ngay trước cửa cư xá Hoa Lư là quán cà phê có phòng karaoke. Tôi và ông Bách vào đó. Khi bên cư xá Hoa Lư có người kêu cứu, nghe ồn ào tôi ra coi. Biết có người bị nạn, tôi không thể không cứu. Bài báo ghi rõ anh đến thăm người quen. Khi tôi cứu bệnh nhân nọ, có người lay hoay chụp hình. Tôi không nghĩ anh ta là nhà báo, cũng không tiếp xúc, thậm chí chỉ một câu chào. Vậy mà anh ta viết. Tôi đã bồi hồi xúc động tâm sự với anh ta. Trái tim nóng bỏng lương y kim từ mẫu đã luôn hút tôi về phía bệnh nhân đã điều khiển hành động của tôi hôm đó. Tôi có bao giờ nói như vậy chưa? Anh nói vậy thì tôi biết vậy. Nhưng chớ vội nghĩ là tôi đã tin anh. Anh đã nói em tuyệt đối không được đến đây rồi kia mà. Thưa anh, không tới không được. Trong hai đứa con em, có con Vi biết em vừa sang một căn hộ ở cư xá. Sáng nay, lúc cả nhà ngồi ăn sáng, ông Mộc đọc báo, thấy bài viết, liền reo mừng chia cho cả nhà biết. Quá bất ngờ, vừa nhìn thấy hình anh, em tái mặt. Con Vi hiểu chuyện, đứng phắt luôn dậy, chạy ra ngoài. Ông xã nhìn em, đầy vẻ ngờ vực. Em phải ra dỗ con Vi mãi, xin nó giữ kín, rồi lao tới đây ngay. Em đến đây giải quyết được việc gì? Đúng là thằng cha nhà báo giết người không dao. Con Vi đang học lớp 6, rất trong sáng ngây thơ, đã uất ức phẫn nộ, mắng em là đã phản bội ba nó. Nó bắt em phải chấm dứt. Em phải hứa để có được sự im lặng của nó. Đã giải quyết như vậy rồi, mình cứ tạm im lặng một thời gian. Em còn lo gì nữa? Sao anh ngây thơ thế? Tạm quản binh phải vậy, chứ làm sao giấu con Vi mãi được. Chính em luôn dạy các con không bao giờ được nói dối, nên sớm muộn gì ông Mộc cũng biết. Vì thế em đến đây để bàn với anh, phải sớm cho chuyện này vỡ ra. Em sẽ bỏ chồng, còn anh phải bỏ vợ. Cứ công khai ra là chúng ta đi theo tiếng gọi của tình yêu chân chính. Đến nước này, tôi muốn vỡ tung cái đầu ra mất. Lại một án treo cổ về bài báo nữa đây. Em về đi, rồi anh sẽ bàn tiếp. Alo. Hùng hả? Đọc báo Sài Gòn Giải phóng sáng nay chưa? Em đọc rồi ạ. Tội nghiệp anh của em. Dạ, em sẽ qua ngay ạ. Sếp gọi rồi. Được rồi. Lành làm gáo, vỡ làm muôi. Xấu nhất phải nghỉ việc. Anh về mở phòng mạch tư, sẽ chính thức công khai giải quyết chuyện chia tay với cô Kiều. Em ra trước đi. Biết đâu được, trong cái họa lại có cái phúc. Em về nghe anh. Em thấy bà Oanh, bà Dân truyền nhau coi bài báo, có vẻ bài mưu tính kế hại anh. Anh phải cẩn thận. Cảm ơn cô. Cứ vào. Em chào thầy. Chúc mừng cậu. Hành động cấp cứu người ở cư xá Hoa Lư không có gì bất ngờ đối với tôi, vì đó là phẩm chất của cậu. Nhưng được đăng bài, đăng hình trên báo đảng là một thắng lợi lớn. Suốt từ sáng, hàng chục cú điện thoại từ Thứ trưởng Bách ngoài Hà Nội đến lãnh đạo sở, lãnh đạo thành phố gọi hỏi về vụ này, nhờ chuyển lời hỏi thăm sức khỏe và khen ngợi cậu.
Ban giám đốc cũng nhận được nhiều cú điện thoại nhờ gửi lời tuyên dương việc làm của cậu. Một lần nữa, chúc mừng cậu. Dạ, bất cứ bác sĩ nào ở hoàn cảnh như em cũng sẽ hành động như vậy. Có gì lớn lao đâu ạ. Ai cũng thích cái câu cậu tâm sự với nhà báo về trái tim nóng bỏng, lương y kim từ mẫu. Có thể từ bài báo này, hành động của cậu sẽ được tuyên truyền thành một điển hình trong ngành y tế toàn quốc. Em xin cảm ơn thầy. Thật tình đúng là không thầy đố mày làm nên. Thôi, chuyện đó chắc có hồi sau phân giải với nhiều thuận lợi cho cậu. Hôm nay, tôi kêu cậu qua để hỏi ý kiến một chuyện hệ trọng. Mà tôi tin, cậu tỉnh táo hơn tôi. Thầy cứ nói. Những chuyện ngoài tầm hiểu biết, em đành chịu. Chứ trong khả năng, em xin hết lòng vì thầy. Anh biết vụ bệnh nhân Lý Hán có tình cảm đặc biệt thân thiết với tôi không? Em biết. Chỉ có những kẻ vô ơn bạc nghĩa mới hành động khác với thầy. Cả bệnh viện chấn động việc bà vợ và người con ông ta đột nhiên từ Mỹ trở về. Thấy ông ta được cứu sống. Đã tặng bệnh viện 100.000 đô la. Tôi cũng đang được ông ta đặt vấn đề hỗ trợ để đền ơn cứu mạng. Tôi kiên quyết từ khước. Nhưng sự việc hoàn toàn không đơn giản. Ủa, chị Quanh, anh Nam. Chào em. Anh chị vô nhà đi. À, tôi đến thăm và muốn hỏi chị về gói áo dài hôm tôi tặng chị. Có kèm theo số tiền 2 triệu đồng không? À, gói vải áo dài đó là của bà Nha. Trước khi chồng ra viện, tặng tôi và chị Hòa mỗi người một bộ, đều được gói kín. Tôi từ chối không được, buộc phải nhận, nên không quan tâm mở gói ra coi vải dốc thế nào. Lúc về phòng tặng lại chị luôn. Không ngờ chị Hòa về mở gói ra coi, thấy bên trong có tới 2 triệu đồng. Chị ấy báo cáo và nộp lại cho bác sĩ Thanh. Còn tôi bị bà Nha khai là đã nhận số tiền đó. Nếu vậy em có lỗi với chị quá. Trong gói có tiền thật, nhưng chỉ có 500.000 đồng. Chuyện này lỗi tại tôi. Hôm trước khi đi học, Bình có mang 500.000 đến bệnh viện tìm chị và có kể cho tôi. Khi về nhà cho đứa em gái, nó mở ra, hai chị em mới biết trong đó có tiền. Bình nói đến trả chị, vì hoàn cảnh của chị đâu có dư dả gì mà cho cổ số tiền lớn như vậy. Nhưng tôi nói không lấy thì trả ngay, mang về nhà rồi mới trả là không nên. Và cũng phụ lòng tốt của chị, tốt nhất cứ mang về. Khi nào chị và anh Thắng cưới nhau, sẽ tặng lại món quà tương xứng. Không ngờ số tiền có nguồn gốc rắc rối như vậy. Do anh Nam nói như vậy nên em mang số tiền về. Hóa ra là như vậy. Thôi, coi như tôi tặng chị số tiền đó. Tôi chỉ cần tìm nguồn gốc sự thật. Nhưng tạm thời hai người giữ kín chuyện này giùm tôi. Anh thừa nhận với em, bác siêu anh là một người có năng lực và nhân cách. Vì chị ấy nhiều hơn anh mấy tuổi. Nếu không, có thể nói cần chọn một phụ nữ để yêu. Người như bác siêu anh với anh là lý tưởng. Em đứng dậy đi luôn bây giờ. Người ta đang yêu cầu đánh giá về phẩm chất, lại siêu xẹo sang chuyện yêu đương. Tình yêu hiện đại bây giờ đâu có giới hạn tuổi tác. Muốn yêu chị ấy, em đắp vô cho. Xin lỗi, nhưng thật ra anh không hề lạc đề. Anh chỉ không biết em muốn giới hạn lời khen bác siêu anh đến đâu. Anh xin đính chính lại như sau. Bác siêu anh tuyệt vời về năng lực và nhân cách, một mẫu tình yêu lý tưởng của kỹ sư Thắng. Hình như từ ngày quen em, mồm miệng của anh bớt đi nhiều giọng điệu của chàng trai tập sự rồi đó. Bây giờ em hỏi anh có biết chị Oanh đang bị kẻ xấu vu cáo, bôi nhọ không? Đây là chuyện ngoài chuyên môn khá xa rồi. Xin cho anh miễn bình luận.
Em đã nhìn thấy anh nhét tờ báo Sài Gòn Giải Phóng. Có bài viết về bác sĩ Hùng vào phòng anh ấy. Đó có phải là chuyện chuyên môn không? À, Anh ủng hộ một người như bác sĩ Hùng, nên không thể ủng hộ người mà bác sĩ Hùng không ưa, là bác sĩ Oanh chứ gì. vấn đề không phải là ủng hộ ai, mà là anh không muốn dính vào các cuộc đấu đá. Dù là đấu tranh cho lẽ phải. Đã là lẽ phải thì thêm một người cũng không mạnh hơn, và thiếu một người cũng không yếu hơn. Vậy tốt nhất từ nay chúng ta nên thành hai người xa lạ. Vì quan niệm của em, bảo vệ lẽ phải hay không còn thể hiện phẩm chất của người đó. Theo em, chuyện hợp tác với ông Hán chỉ vướng nhất ở chỗ thầy phải mạnh dạn phá vỡ những quan niệm cũ, cho rằng người thầy thuốc, người trí thức phải thật sự cao đạo, thanh cao, xa lánh chốn thương trường vật chất, coi thường những hưởng thụ trần tục. Em không nói đó là quan niệm sai, nhưng không nên coi đó là chuẩn mực duy nhất bắt mọi người phải tuân thủ. Sự thật, tôi cũng rất ngỡ ngàng khi bà già tôi cũng phản đối tôi. Em xin giơ cả hai tay ủng hộ thầy việc nhận hợp tác với ông Hán. Còn lời ông Tiến Ve thế nào cũng có. Khi đột nhiên gia đình mình nhờ làm ăn mà giàu có lên, đó là chuyện trâu buộc ghét trâu ăn, thường tình ở đời, nên coi đó là chuyện nhỏ. Thầy đúng là ở hiền gặp lành. Đây là cơ hội đổi đời nhiều người nằm mơ cũng không gặp. Em xin chúc mừng thầy. Chị về trước nha. Dạ. Hai con có khác, chuông giờ reo đã dù liền. Chứ sao, phải đón hai đứa hai nơi, rồi phải ghé qua chợ, về nhà cơm nước. Nhưng từ hồi có thằng bé, con Tiến Điện ngoan và vui hẳn. Mình không mất nhiều thời giờ vì những nhõng nhẽo của nó. Thôi, tạm biệt nha. Dạ. Alo, khoa ngoại bệnh viện Thanh Tâm nghe đây. Cô Chi hả? Làm ơn cho tôi gặp bác sĩ Oanh. Vẫn ông Thắng. Nói tôi về lâu rồi. Chiều nay chị Oanh không có ở bệnh viện. Anh có nhắn gì không? Thôi khỏi, cảm ơn. Tôi sẽ đến nhà. Cha ngoại, con đi học về. Con chào ngoại, con đi học về. Tí Nị, từ hồi có anh bé không sang nhà ngoại ăn cơm mà giận nữa nghe. Đó là tại má con. Sao lại tại má? Hồi này con đi vắng hay về trễ, có hai đứa ở nhà chơi với nhau, nên không gửi nó qua nhà bà. Chứ đâu có gì. Lên xe đi con. Con đi. Má nói dối ngoại. Con biết má buồn má Thanh nên má không cho con qua. Tí Nị, chuyện người lớn em không được nói. Con tính lau nhà hả? Vừa đi học về mệt, hai đứa ra sân chơi đi, để tối má lau cho. Con lau một tí là xong mà má. Má, con xin lỗi đã làm má buồn. Từ nay chuyện người lớn con biết cũng không nói nữa. Trước hết, tôi hết sức cảm ơn sự giúp đỡ của ông với gia đình tôi. Còn về chuyện làm kinh tế, thú thật,
Về phía nhà tôi chỉ có cậu Tường biết làm ăn, chứ hai vợ chồng tôi không biết gì hết. Tất cả đều tin vào ông. Chúng tôi không cần phải chạy đua giàu có với thiên hạ. Chỉ cần khắc phục được những túng thiếu quanh quẩn chuyện đời sống đã là thỏa mãn. Xong tôi sợ nhất là làm ăn thua lỗ. Tôi hiểu được lòng của ân nhân mà. Về chuyện thua lỗ chắc không bao giờ xảy ra nếu mình làm việc theo đúng luật pháp và không phiêu lưu. Xong tôi cần phải nói rõ về mặt pháp lý. Vì bác sĩ vẫn còn làm việc ở bệnh viện nên đứng tên thành lập công ty. Dù là bà hay là ông Tường đây đều do bác sĩ chọn. Nhưng vấn đề sử dụng vốn và tài sản do chúng tôi đầu tư qua, chúng tôi đều theo hình thức ủy nhiệm cho chính bác sĩ. Sao phải rắc rối như vậy? Nếu cậu Tường làm giám đốc, ông ủy nhiệm luôn cho cậu ấy có tiện không? Tôi bảo lãnh cậu Tường với ông mà. Tôi biết ông muốn vậy là để thể hiện tình sâu nghĩa nặng với anh tôi. Nhưng làm như vậy, đúng như anh tôi nói, sẽ rất rắc rối khi sử dụng đồng vốn. Nếu chưa thật tin chúng tôi có thể làm ăn tốt, tôi đề nghị hoặc là ông đầu tư trực tiếp, hoặc là tôi đại diện cho anh chị tôi đứng ra vay tiền ông theo cổ phần thỏa thuận hợp tác kinh doanh. Vì như thế, hoàn toàn anh tôi không dính líu gì tới công ty, vì tránh tiếng thị phi, vì không bị ảnh hưởng công việc của anh ở bệnh viện. Có lẽ nên thế ông ạ. Tôi thấy vậy được đó. Thật tình, ý tôi truyền đạt vừa rồi là ý của thằng con tôi. Tôi sống gần hết đời người ở đất nước này. Nếu tôi có toàn quyền, tôi sẽ làm theo ý của ông Tường đây. Nhưng thằng con tôi nó sống ở Mỹ, nó kinh doanh theo lối Mỹ, nên nó có nguyên tắc Mỹ, không thừa nhận lòng tin và sự bảo lãnh dây chuyền trong việc bỏ vốn đầu tư. Ông nói với anh ta, nhập gia phải tùy tục mới thành công. Chúng ta đang cùng ở Việt Nam, chứ đâu phải ở Mỹ. Vậy tôi phải về trao đổi với con tôi. Dạ. Xin phép ân nhân, xin phép bà, dạ. Xin phép ông Tường. Tình hình như thế nào tôi sẽ trả lời ngay. Dạ. Chào bà cố, tôi xin phép về. Chào ông. Chào ông. Chào cậu. Chào. Dạ. Nhà bác sĩ Thanh hồi này có ông người qua đến chơi hoài à? Chắc dân giàu có, lần nào đến cũng thuê xe taxi. Lúc trước chả nằm bệnh viện, một xu dính túi cũng không có. Nay nhờ vợ con ở Mỹ về, mới một bước lên xe hơi. Nhà bác sĩ Thanh dịp này chuột xa chỉnh gạo. Anh. Tôi chịu các người đến đây là đủ chưa? Hai người muốn làm gì thì tùy. Nhưng nói trước là càng không dính vào tôi nhiều càng tốt. Và chớ có để tôi mặt mo mày dày với thiên hạ, cũng như nhà ông Hán. Chưa bao giờ vì miếng cơm manh áo, vì vợ, vì con, tôi phải tự xuống cấp thế này. Em biết anh đấu tranh nhiều lắm mới có sự nhân nhượng này. Bởi vậy anh hãy tin là em sẽ hết sức cố gắng để anh yên tâm và không bị điều tiếng trong chuyện làm ăn với ông Hán. Anh cũng thấy em đã đề xuất hai cách. Hoặc là họ đầu tư thẳng vào công ty, hoặc là họ đầu tư dưới hình thức cho vay. Như vậy anh sẽ chỉ là người đứng đầu tinh thần, không phải chịu bất cứ danh nghĩa pháp lý nào. Nhưng ông Hán không chịu. Nhà mình ba người như một, ông ta đã chịu để cậu làm giám đốc điều hành. Không hiểu cớ gì ông ta cứ phải buộc tôi vào. Anh không phải dân kinh tế, chứ em chỉ ngửi mùi cũng biết. Ông ta không tin em và chị Bích. Nhưng không sao đâu, rồi em sẽ chứng minh cho ông ta thấy sự thận trọng đó là thừa. Ba ơi, cô Hoa có đến không? Im mồm. Hoa lá gì? Con hỏi cô Hoa sao ba mắng con?
Hôm nay không có đồ gà hamburger, đừng hòng con ăn cơm. Mày! Má ơi! Anh làm cái gì vậy? Mấy hôm nay qua nó không đến. Nó nhớ thì nó hỏi. Có vậy thôi à mà anh cũng tức lên là sao? Tội nghiệp cho con trai của má. Lát nữa dọn cơm xong má xách xe đi mua cho con ngang, chịu không? Dạ. Hôm nay ở bệnh viện lại có chuyện gì đấu đá nữa hả? Hòa nó nói bác sĩ Oanh, bác sĩ Vân và thằng Nam có dấu hiệu liên kết nhau lại phản công. Cô Oanh và thằng Nam đã tìm gặp y tá Bình. Màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm.